Okay. So what this is? Oh, it's both in. Both of them are English. One minute. We have a technical problem. Mình chờ chút xíu để xem coi có cái phiên bản tiếng Việt không. Hiện nay là trên hai màn hình đều là tiếng Anh. Thì đây là những kiến thức cơ bản về cái công cụ mô phỏng tòa nhà. We're shifting. We're taking this one and moving it in the first one in the afternoon. Okay. And we may not do this one. We may delay it. Okay. So, and that works, and then I'll do this. I'm doing it right now. Okay. There we go. Okay. Okay, so in English, how to use a simulation tool to do three things: to produce a high-performance building, to interact with, is it QV09? It's the energy code, the Vietnamese energy code. Yeah. QN09 or QV09? Yeah. QC09. QC09. Okay. So it's QC09. And the third thing is how to interact with the green building rating systems. So this is what we will do in this presentation. Let me translate. Thì như vậy thì tôi sẽ giới thiệu là về những cái công cụ mô phỏng thì với ba cái mục đích chính. Quay lại cái slide trước. Làm thế nào để chúng ta có thể sử dụng các công cụ mô phỏng để mô phỏng được các tòa nhà hiệu năng cao. Cái thứ hai á, cái cấp độ thứ hai là làm cũng là để cái cơ sở để tuân thủ cái quy chuẩn 09 Bộ Xây dựng, quy chuẩn 09 năm 2013 đó. Và cái cấp độ tiếp theo đó là nếu chúng ta tuân thủ và làm tốt công cụ mô phỏng, chúng ta có thể lấy được những cái chứng chỉ đánh giá công trình xanh, ví dụ như là cái chứng chỉ LEED hay là Lotus chẳng hạn. Okay. So the learning objectives for us that we hope that you will learn through this presentation is for a proposed, for a proposed new building design, we hope you will learn how to establish a baseline for this building that meets the energy code. So, yes. Và ở đây là những cái mục tiêu mà đào tạo của chúng ta trong khóa này, chủ yếu là liên quan đến cái việc thiết kế các cái tòa nhà mới. Thì đầu tiên là để có thể thiết lập được một cái gọi là cái đường cơ sở cho các cái tòa nhà theo cái quy chuẩn 09. All right, the second point is to describe a process for simulation of a high performance building with 20% or more energy savings from QC09. Và cái mục tiêu thứ hai là làm thế nào để mô tả được cái quy trình mô phỏng tòa nhà với cái mức tiết kiệm năng lượng từ 20% trở lên so với cái đường cơ sở mà dựa trên cái quy chuẩn. And the third point is to show how this process interacts with Lotus and LEED green building rating systems. Và một mục tiêu nữa là sẽ trình diễn cái phương thức mà cái quy trình thiết kế để có thể đáp ứng được các cái tiêu chuẩn Lotus và LEED. And we will talk about in this presentation three building examples: our 4-story medium office building, which we use from time to time, a building here in Ho Chi Minh that's a high performance building, and then an 8-story educational facility that Hein Vu has analyzed and identified 50% energy savings in Hanoi.
15 or 50? 50. Okay, thank you. Thì ở đây chúng ta thấy là có những cái hình ảnh. Thì hình ảnh trên cùng là cái tòa nhà văn phòng cỡ vừa 4 tầng mà chúng ta đã từng làm mô phỏng thử kỳ trước. Cái hình ở giữa đó là một cái tòa nhà thực tế tại thành phố Hồ Chí Minh được xếp loại là tòa nhà hiệu năng cao. Và cái cuối cùng là cái tòa nhà mô phỏng mà nhiều tầng hơn nữa mà tôi với lại ông Vũ cũng đã thiết kế và để cho thấy rằng cái hiệu suất năng lượng có thể đạt đến 50%. Okay. Now, our program, the Vietnam Clean Energy Program, has been focusing in our training from the beginning on high performance buildings that are 30 to 50% better than current practice. 30 to 50% better than current practice. Và ở đây thì cái khóa đào tạo tập trung vào các cái tòa nhà hiệu năng cao, tức là hiệu quả cao về năng lượng. Thì ở đây chúng ta thấy là có thể đạt những cái tòa nhà mà mức tiết kiệm có thể từ 60 cho đến 90%. And other educational programs of MOC have been focusing primarily on code compliance that may obtain 10 or 20% energy savings. Và nếu mà chúng ta vừa tuân thủ quy chuẩn nhưng mà làm tốt hơn nữa theo các cái kiến thức của VSF đào tạo thì chúng ta còn từ cái quy chuẩn thì chúng ta có thể tiết kiệm thêm ít nhất là 20% nữa. So if you're simulating the buildings as part of a design process, this is the process that you will use in most cases for identifying the savings from the building. Và ở đây thì chúng ta sử dụng các công cụ mô phỏng để tuân theo các cái quy trình của nó để chúng ta thấy rằng là nếu chúng ta theo những cái bước của cái công cụ thì chúng ta sẽ tiết kiệm được cái hiệu quả tiết kiệm được sẽ được cái chương trình mô phỏng đưa ra là bao nhiêu %. So we are focusing on starting with the energy code QC09 and using that as a baseline and then identifying energy measures that go way beyond the energy code and produce a high performance building. Và như vậy nếu mà chúng ta bắt đầu từ cái tòa nhà mà tuân thủ theo quy chuẩn tức là cái mức tiêu thụ năng lượng này là 90% và chúng ta theo một số bước theo quy trình mô phỏng chúng ta thấy là cái mức tiêu thụ năng lượng nó sẽ giảm xuống nữa. And then we have other features, sustainable sites for green buildings, water efficiency, energy and atmosphere, materials and resources, indoor environmental quality, innovation, design, regional priorities, all the green building rating system categories. Và chúng ta thấy là để mà đạt được cái mức tiết kiệm đó thì cái quy trình mô phỏng sẽ là đánh giá qua rất nhiều cái phần khác nhau, tức là tiết kiệm từ nhiều cái cấu phần khác nhau. Ví dụ như là từ cái vấn đề là chọn địa điểm bền vững tiết kiệm nước rồi tính toán hiệu quả về năng lượng không khí rồi sử dụng vật liệu và cái nguồn tài nguyên tốt, rồi bảo đảm chất lượng không khí trong nhà, cải tiến thiết kế hay là ưu tiên vùng thiết kế v.v. Okay. Now, we're going to refer to a process that's been used in the professional society ASHRAE and the standard 90.1 in the US for energy efficiency. It's like QC09. Và để có thể gọi là so sánh quy chuẩn 09 thì đây chúng ta có thể xem xét cái quy chuẩn ASHRAE 90.1 thì cái quy chuẩn này là của hiệp hội của các nhà kỹ thuật về các cái hệ thống điều hòa không khí và tòa nhà. Thì năm 2004 thì họ đã bổ sung một số cái điểm quan trọng vào cái tiêu chuẩn ASHRAE này. And we're going to describe the process in Appendix G, the building performance rating method, and we're going to apply this to Vietnamese conditions. Và trong đó có phần quan trọng là cái phụ lục G đó, phụ lục G đó là cái phương pháp đánh giá hiệu quả công trình mà hiện nay chúng tôi cũng đang cố gắng là sẽ đưa cái vào trong cái
và cái bằng sửa chữa chỉnh sửa trong cái quy chuẩn 09. And I want to stress this is not for code compliance. Our objective is to produce a building that is much more efficient than the code. We're using the code as a baseline and we're going beyond the baseline. Cũng xin nhắc lại và nhấn mạnh rằng cái mục tiêu đào tạo chúng tôi đây không phải là để tuân theo quy chuẩn 09 mà là để chỉ lấy cái quy chuẩn 09 làm cơ sở và chúng tôi sẽ còn có thể làm tiết kiệm năng lượng tốt hơn cả quy chuẩn 09 nữa. Okay, and this is a key part of the process. When you are simulating, can you keep your voice down? When you're simulating a building in a design process, the first thing you do is you create an input file for the building to simulate it. And that's your proposed design. Yeah. Thì cái bước đầu tiên trong khi mà chúng ta thực hiện cái mô phỏng công trình là chúng ta phải có cái gọi là cái thiết kế, cái đề xuất thiết kế ban đầu. And you simulate that building to get a simulation result. Và từ cái đề xuất thiết kế đó chúng ta sẽ đưa ra cái mô hình, mô phỏng. Now the important part of the concept here is that you create a second input file for the simulation program. Second file. The second input file, you change the parameters in the file so that they exactly meet the requirements of QC09. Và ở đây cái quan trọng là chúng ta phải xem xét được các cái bề mặt và cái hướng để làm sao cho trước tiên là nó phải đảm bảo được cái quy chuẩn 09 cái đã. You don't change the building shape. You have identical surfaces and orientations. You have identical weather and building operating schedules and energy cost. Và như vậy á, thì chúng ta phải ngay để bảo đảm được cái gọi là cái đường cơ sở từ quy chuẩn thì chúng ta phải giữ nguyên được các cái bề mặt, các cái hướng cũng như là các cái dữ liệu thời tiết, các cái chỉ số năng lượng. So I'm taking this building that's been built in Ho Chi Minh and talking about this process. So you have this proposed design, you're simulating it in the computer, you're creating a second version in the computer of this design with it's identical to the first building and it uses weather schedules and energy rates, but this version has been changed so that the data meets the energy code. Thực ra nãy tôi cũng hơi nói thiếu phần này chút nhưng mà bây giờ ông có nói lại, tức là bây giờ đầu tiên là chúng ta có một cái thiết kế đề xuất, rồi sau đó chúng ta sử dụng cái chương trình mô phỏng để chúng ta cũng làm một cái mô hình giống như cái thiết kế đề xuất, nhưng mà lúc này là cái mô phỏng thứ hai, và cái mô phỏng thứ hai này á thì nó lại là tuân thủ theo các cái điều khoản trong cái quy chuẩn 09. Nhưng mà ở đây vẫn bảo đảm là hai mô hình có cùng bề mặt hướng như là các dữ liệu về thời tiết. Now, once you have these two models, you then do an energy simulation of your proposed design. You do an energy simulation of the baseline building that meets the energy code, and you compare the results. Và cũng có thể hôm nay là có thể ngày mai thì chúng ta sẽ chạy cái mô phỏng cho hai cái mô hình này để ra được cái tiêu thụ năng lượng của từng cái mô hình và chúng ta so sánh cái kết quả với nhau. Okay, and this is just the same process with our medium office building, same process. Và cũng cùng quy trình đó chúng ta có thể sử dụng cái trước chúng ta mô phỏng cái tòa nhà văn phòng mà 4 tầng để chúng ta thực hiện hai cái mô phỏng khác nhau rồi chúng ta so sánh kết quả. Okay. Now this is an important slide. It's a bit boring because it has a lot of text, simple equation. But this is the calculation that you use to determine how much better your proposed design is than the baseline.
and it's 100 because you want a percentage, 100 times the baseline building performance minus the proposed building performance, divide those two divided by the baseline building performance. And here's an example, just taking some numbers actually from this chart down here. And we're starting at 100 times 54.8, which is the baseline. We're about 26% better at 40.3. So it's much lower than the baseline, much better. And here's again the baseline. So you use this formula and we find we're 26.5% better. Ở đây là một cái ý rất là quan trọng và chúng ta cần phải tuân theo, đó là một cái công thức để có thể tính được là cái độ cải thiện của thiết kế chúng ta như thế nào. Tức là chúng ta khi so sánh hai tòa nhà với nhau á, thì chúng ta phải tính được cái tỷ lệ cải thiện. Ví dụ đây công thức đây là 100 nhân với lại cái hiệu số của cái hiệu suất tòa nhà cơ sở và tòa nhà đề xuất, rồi chia cho hiệu suất tòa nhà cơ sở. Ví dụ ở đây ông ấy cho một cái con số mà đã chạy mô phỏng rồi đó, thì chúng ta thấy là cái hiệu suất tòa nhà cơ sở là 54,8, thì tòa nhà đề xuất 40,3. Có nghĩa là lúc này nó chênh lệch, tính theo tỷ lệ là tới 26,5%, là cái này một cái độ chênh lệch lớn. Now remember these two numbers, 54.8, which is the baseline building, and 40.3, which is the proposed design. If we go back here, the proposed design is at 40.3. The baseline building is higher at 54.8. And so this is the difference. And so this building is 26.5% better than this building. Và chúng ta thấy là như vậy thì để ý là chúng ta thấy cái tòa nhà, cái mô phỏng thứ nhất á, là cái thiết kế đề xuất, cái mô phỏng thứ hai là cũng cái tòa nhà đó nhưng mà tuân thủ theo quy chuẩn. Thì đây chúng ta thấy là nếu theo con số thì chúng ta thấy là cái thiết kế đề xuất của chúng ta có thể tốt hơn cái mô phỏng tuân thủ theo quy chuẩn là tới 26,5%. And you'll remember in our recent presentations to you, we showed you how to reduce the lighting energy use, to reduce the energy through the windows, to save 30% in each of those systems. Nhớ là kỳ trước á, chúng ta cũng đã từng sử dụng các cái công cụ mô phỏng để có thể thấy được cái độ giảm tiêu thụ năng lượng. Ví dụ chúng ta tăng giảm cái diện tích cửa sổ, chúng ta thêm những cái vùng gọi là độ bóng để mà che bóng mát vào, thì chúng ta thấy rõ ràng là có những lúc tiêu thụ năng lượng có thể giảm đi tới 30%. And you remember that I'm kind and Mac have together shown you how to save considerable energy in the HVAC design. Và ngoài cái đó thì trước chúng ta cũng thấy là ông Khánh và ông Wallace là đã hướng dẫn chúng ta là thiết kế cái hệ thống điều hòa không khí HVAC, nó cũng góp phần vào cái cải thiện cái hiệu suất năng lượng của tòa nhà nữa. So we're showing you how this fits into the process during the building design procedure. Và tức là ở đây chúng tôi muốn cho các bạn thấy cái quy trình khi chúng ta thiết kế một tòa nhà mới, chúng ta có thể dùng cái công cụ mô phỏng và là để cho thấy được là có thể tăng giảm cái hiệu suất năng lượng tòa nhà như thế nào từ cái giai đoạn mô phỏng. So here again's the equation, and then we're suggesting that as you do this simulation, you want to use the state-of-the-art simulation program. We've been using Open Studio with Energy Plus. There are several other programs, Symergy, Design Builder, etc., Do2, IESVE. What you don't want to use is a steady state energy simulation. It's too simple. Ở đây chúng tôi xin nhấn mạnh là phải sử dụng cái công cụ thích hợp. Ví dụ những cái công cụ mô phỏng năng lượng động tiên tiến như là
nó thuộc về cái nhóm gọi là Energy Plus, như ví dụ như Open Studio là kỳ trước chúng ta đã dùng rồi, hay là những chương trình khác mà của cái Bộ Năng lượng Mỹ là DOE 2, hay là chương trình khác là IESVE. Và ở đây lưu ý là chúng ta không nên sử dụng các cái công cụ tính toán năng lượng mà dùng phương pháp ổn định nhiệt. And we've stressed this many times. Now, in this context of having a baseline that meets the energy code, and this is our baseline here that meets the energy code, in the U.S., there we go. In the U.S., we have 40 years of improvements to the energy code, starting in 1975, doing major improvements up through 1989, 1999, and then since the year 2001, updating the energy standard in the US every 3 years. And in each time in the last 15 years, there's been like a 5 or 10% improvement in the efficiency required by the standard. Và lưu ý là hồi nãy là chúng ta có nói tòa nhà tuân theo quy chuẩn Việt Nam đó, nhưng mà ở đây nếu ở Mỹ thì cái quy chuẩn xây dựng chúng tôi là đã có cái quá trình là hơn 40 năm xây dựng và chỉnh sửa. Đây bắt đầu từ khoảng những năm 1975 thì tất nhiên là sau đó có nhiều lần sửa đổi, thì chúng ta thấy trong có những cái lần sửa đổi mà như đó là một bước nhảy vọt, tức là nó sẽ giúp giảm hiệu suất rất là tốt. Ví dụ đây là khoảng những năm 1989 này, khoảng những năm 1999, và từ khoảng năm 2001 trở đi á, thì trung bình là cứ 3 năm là chúng tôi lại thay đổi quy chuẩn một lần. Thì mỗi lần thay đổi vậy thì rõ ràng là thì cái mức tiết kiệm năng lượng nó lại có thể tiết kiệm được từ 5 đến 10% so với cái quy chuẩn trước đó. So in Vietnam, I think that the Vietnamese Energy Code QC09 is probably somewhere around here, this level. And I think that what needs to happen at MOC is MOC needs to do new versions of the code every 5 years or so and improve it each time. Yeah. Và theo chúng tôi nhận xét thì cái quy chuẩn 09/2003 của Việt Nam thì có lẽ đang nằm ở mức này so với Mỹ, và theo cái dự định thì là cứ 5 năm thì cái quy chuẩn Việt Nam sẽ thay đổi một lần, và chúng tôi nghĩ là Bộ Xây dựng cũng nên là theo cái hướng là cứ mỗi lần mà gọi là chỉnh sửa vậy thì sẽ tăng được cái hiệu quả năng lượng tòa nhà lên. So it doesn't matter exactly where QC09 is. What matters is you're taking your building and you're doing a second version of the building in the simulator that exactly meets the prescriptive requirements. Yeah. And that's your baseline, whatever it is. Thực ra đây thì chúng ta cũng không cần phải biết chính xác là cái hiệu quả của cái quy chuẩn 09 như thế nào. Cái quan trọng là đây chúng ta sẽ so sánh, làm hai cái mô phỏng, so sánh cái tòa nhà chúng ta thiết kế và cũng cái tòa nhà đó mà chúng ta tuân theo quy chuẩn, thì chúng ta xem được cái mức chênh lệch hay là mức khác nhau giữa tiêu thụ năng lượng hai tòa nhà như thế nào. Okay, there we go. Now, what we've talked about so far is how to do the benchmark. Now we're going to very quickly go through and talk about the process of producing a high-performance building. And we've talked about this before, so I'm going to go through it very quickly. Hồi nãy chúng ta đã nói về vấn đề là so sánh hai cái tòa nhà với nhau. Còn bây giờ thì chúng tôi sẽ tập trung vào là làm thế nào để có thể là đưa ra quy trình để thiết kế một cái tòa nhà có hiệu năng cao. Okay. Yeah, okay. So when we're doing a whole building simulation of a high-performance building, we first want to reduce the loads on the air conditioning system. It's a very important thing we want to do. And so what we do is the architect focuses on the building form, the shape, and the building envelope, focuses on the lighting, and focuses on daylighting, all of these features.
Và cũng cần nhớ là ở cái bước đầu tiên mà khi chúng ta mô phỏng toàn bộ công trình đó, toàn bộ tòa nhà đó, thì một trong những mục tiêu chính của cái mô phỏng đây chính là giảm được cái tải của hệ thống điều hòa không khí. Và như vậy những cái phần nó sẽ liên quan đến cái đầu tiên là cái hình dáng và cái vỏ ngoài công trình, rồi đến cái hệ thống chiếu sáng như là cái hệ thống cái lấy sáng tự nhiên. Okay. And a very important concept, if you're involved in simulating energy of a building as it's being designed, it's important for you to do this simulation as early in the design process as possible, even before the design begins. Một cái khái niệm, một ý tưởng rất là quan trọng nữa, chúng ta nên nhớ là ngay khi chúng ta đưa ra cái thiết kế đề xuất ban đầu đó, thì cái cách tốt nhất để có thể tạo nên một cái tòa nhà hiệu năng cao là ngay từ lúc đầu là chúng ta đã tích hợp được, chúng ta nên đưa những cái ý tích hợp về cái hiệu quả năng lượng ngay từ giai đoạn đầu. Because once you get past the conceptual and schematic design, too many decisions have been made. It's no longer possible to save as much energy as cheaply as in the early part of the process. Vì sao vậy? Là bởi vì sau cái bước thiết kế ban đầu thì sang những bước khác thì sẽ có rất nhiều cái những cái bộ phận khác sẽ tham gia vào cái phần thiết kế nữa, và lúc đó chúng ta không thể nào mà có thể can thiệp vào tất cả các phần để mà đạt được cái hiệu quả năng lượng tốt như chúng ta muốn nữa. Thì trong khi đó ngay từ ban đầu thì chúng ta có ý tưởng ban đầu thì nó sẽ giảm được những cái sự can thiệp của những bộ phận khác. And tomorrow you'll see Anh Vũ has some very good analyses of trade-offs between envelope lighting and the air conditioning. Và ngày mai chúng ta sẽ xem một cái trình bày khá thú vị của ông Vũ, là chúng ta sẽ thấy là có cái sự gọi là giống như sự trả giá, đúng không? Về cái phần nếu chúng ta thiết kế tòa nhà thế nào sẽ ảnh hưởng tới cái hệ thống điều hòa không khí như thế nào. And it's really critical. It's really important on a building design for high performance building that the architect, the lighting designer, the mechanical engineer and the structural engineer all be talking to each other this early in the process. Và cũng giống như vậy thì một cái điều rất quan trọng nữa là ngay từ cái dạng thiết kế đầu tiên thì các nhà kiến trúc sư này, rồi những kỹ sư về chiếu sáng nè, về hệ thống điều hòa không khí và cả về xây dựng nữa đều là phải ngồi cùng nhau để đưa ra những ý tưởng ngay từ cái giai đoạn ban đầu. And if you're simulating the building as part of the design team and doing energy simulations, you want to do these simulations early and present the results to the architects and to the engineers all together, not just the architects, but to all the team. Yeah. Bởi vì khi chúng ta dùng cái phần mềm mô phỏng để mô phỏng tòa nhà chúng ta đó, thì tất nhiên là cái phần mềm mô phỏng nó không phải là chỉ để show kết quả riêng cho kiến trúc sư, mà nó còn để cho thấy cái kết quả đối với các cái những cái thành phần khác tham gia như là chiếu sáng, điều hòa không khí nữa. So what this chart says is that as you go later in the design process, the cost of making the energy efficiency measures into the building goes up and the ability to make the changes goes down. Và như chúng ta thấy rằng là càng đi vào những giai đoạn phía sau này thì cái chi phí để mà tăng hiệu quả năng lượng nó càng ngày càng cao lên. Okay. And then early in the process, you want to start by defining your goals and your needs and identifying appropriate measures and reducing the loads. This is the sequence we think is so critical in the beginning. Most people start with point 4 and forget about these. But these three things are really important in the beginning of the design. Ở đây cũng xin nhấn mạnh lại cái ý rất là quan trọng là khi khởi đầu về cái thiết kế tòa nhà thì chúng ta phải
đầu tiên là phải xác định các nhu cầu, để đưa ra các cái biện pháp thích hợp để đáp ứng nhu cầu, và sau đó làm cách nào để giảm các tải. Rồi sau đó mới đến bước thứ tư là lựa chọn công nghệ phù hợp, công nghệ hiệu quả phù hợp. Nhưng mà thực tế hiện nay thì rất nhiều kiến trúc sư hay nhiều người thiết kế thì lại không có quan tâm đến 3 bước đầu mà đi ngay vào bước thứ tư. Trong cái đó 3 bước đầu tiên mới là 3 bước quan trọng nhất. Okay. So, yeah, and this is that most people start at this point. They start at the fourth. Yeah. Yeah. And yeah, we're having problems with our slides again. All right, let's just get to, yeah, okay. Now this is an interesting slide. It shows in inch-pound units, kBTU per square foot per year, or megajoules per meter square per year, SI units. It shows different levels from the US experience of buildings that were built around 2003 and data analysis by the government of these buildings. An average is 1,020 megajoules per meter square per year. If you do computer simulations of these buildings, the number comes out to be at about 900. Ở đây cũng là một cái slide cũng khá là thú vị. Thì ở đây là đó là nó điểm cái dòng lịch sử về cái tiêu thụ năng lượng của các tòa nhà. Thí dụ như là ở đây thì nó có hai cái đơn vị tính khác nhau. Cái đơn vị bên đây là đơn vị theo kiểu Anh Mỹ, tức là tính năng lượng theo kilo-BTU trên feet vuông một năm. Nhưng mà nếu đổi sang đơn vị SI thì chúng ta đó là megajoule trên 1 mét vuông một năm. Thì thí dụ khởi đầu thì mình thấy các cái tòa nhà mà theo cái quy chuẩn năm 2003 đó, thì theo thống kê thì thấy là mình quan tâm cái số megajoule thôi, thì là 1020 megajoule trên 1 mét vuông năm. Nhưng mà khi mà dùng cái mô phỏng với các cái tòa nhà đó thì chúng tôi thấy rằng là cái tiêu thụ năng lượng nó giảm xuống còn có 900 thôi, 900 megajoule trên 1 mét vuông một năm thôi. This third level down represents the energy level that would be typically produced by the energy code from 2004. This is the energy produced by the code in 2010, 25% lower than this. Và tiếp theo đó là nếu mà chúng ta mô phỏng theo cái quy chuẩn 2004 thì nó là cái mức tiêu thụ khoảng 803. Nhưng mà nếu mà theo cái tiêu chuẩn 91/2010 mới nhất thì nó xuống còn 620, có nghĩa là cái mức tiêu thụ năng lượng lúc này giảm khoảng 20%. And this range at 458 is approximately the range for the high performance buildings. Và những cái mức tốt hơn nữa, thí dụ mức 458 là đối với cái tòa nhà đã được xếp hạng là hiệu năng cao rồi đó. And if you can get down to 25 or 284 megajoules per meter square per year, you're at the range of the maximum technical energy efficiency scenario. Và với một cái kịch bản thấp nhất nữa, tức là coi như là về hiệu quả về mặt kỹ thuật công nghệ tốt nhất, là chúng ta sẽ giảm xuống cái con số là 284. This is the best you can do with technologies that are available on the market today. Tức là đó là cái kết quả tốt nhất chúng ta có thể đạt được ứng với những cái công nghệ và những kỹ thuật mà trên thị trường có hiện nay. And if you get into this level or this range here, if you add photovoltaic panels, of photovoltaics, on the building site, you can get to a net zero building. Và nếu bây giờ cũng cái tòa nhà này đã áp dụng công nghệ mới nhất, mà bây giờ chúng ta cộng thêm một cái nữa là lắp các cái pin mặt trời trên mái nữa, thì có thể là giảm xuống là tòa nhà năng lượng zero luôn. So this is showing you different levels of energy performance, and what we're trying to stress here today
is that if you have your energy code, your baseline here, we're trying to produce buildings that are much more efficient in this range, and we get points from the Lotus or LEED systems when we do it. We get credits. Và tất nhiên đây là các cái cấp cái tòa nhà xếp hạng từ thực tế đến lý tưởng. Thì thực ra thì chúng ta có trong cái khóa học này thì coi như chúng ta bắt đầu từ cái chỗ này đi, tức là từ cái chỗ là chúng ta tuân thủ theo quy chuẩn, và sau đó chúng ta sẽ dùng cái công cụ mô phỏng đề nghị một số cái kịch bản để chúng ta có thể giảm được cái tiêu thụ năng lượng xuống cái mức tốt hơn một chút. So to keep our schedule, we have just a few minutes. I'm going to go through. Now, this, before I jump into the speeding up, this is a chart from U.S. Green Building Council, the LEED 2009 Energy and Atmosphere Credits, optimizing energy performance. These are the points you get in LEED for doing better than the baseline of the energy code. So if you do 30% better, you get 10 points. If you do 48% better, like the building that Vu analyzed in Hanoi, you get 19 points. These are points that let you get your green building certification. Ở đây thì tôi cũng xin điểm nhanh qua những cái cách đánh giá của một cái tiêu chí nào đó. Thí dụ đây là theo cái LEED 2009. Thì với mỗi cái tòa nhà mà chúng ta tiết kiệm năng lượng được bao nhiêu so với quy chuẩn á, thì chúng ta sẽ có số điểm tương ứng. Ví dụ nếu chúng ta tiết kiệm được khoảng 30% đây thì chúng ta sẽ được cho là 10 điểm. Hoặc là nếu cái tòa nhà mà ông Khánh với ông Wallace đang làm Hà Nội á, thì tiết kiệm thí dụ khoảng 48-50% thì sẽ cho được 19 điểm. Tất nhiên cái số điểm càng cao thì là cơ sở để cho họ cấp được cái chứng chỉ. And you remember the example I showed maybe 10 minutes ago where we saved 26.5%, we would get 8 points for that. Lưu ý là cái hồi nãy có cái thí dụ mà chúng tôi tính á, thì cái mức tiết kiệm khoảng 26,2% á, thì nó đã tương ứng với, ở đây chúng ta thấy là tương ứng với cái mức điểm là 8. So this presentation is not in your package today. We'll add it to the package and get it to you. But the rest of the presentation is about the design process for reducing loads, right-sizing the system, using better windows, and here's using the tools for better windows, high-performance walls and roofs, high-performance lighting and daylighting systems, all the things we have been discussing in our various presentations to you. Here's reducing the lighting loads, measures for doing that. And here is an example of 4 different vintages or types of lighting systems in the US from 1990, from 2000, 2004, 2010. And it shows the different systems. And we will show you some examples of these later on as we're doing our exercises. Thì những cái phần mà tôi trình bày trước á, thì để nhấn mạnh về cái mục đích cũng như là cái ý tưởng, cái cách thức chúng ta sẽ làm khi sử dụng công cụ mô phỏng. Và tiếp theo đó là chúng tôi sẽ trình bày về những cái giải pháp như dựa mô phỏng, thí dụ thông qua cái cửa sổ nè, thông qua tường và mái, cải thiện tường mái để chúng ta có thể tính toán được cái tiết kiệm năng lượng là khoảng bao nhiêu. Thì nói thí dụ có những cái tạm gọi là những khu vực xếp hạng ở Mỹ gần đây, nó gọi là vintage, thì theo thời gian đó, thí dụ từ năm 1990 đến 2010 chẳng hạn, thì nó có những cái tức là xây dựng những cái khu vực mà gọi là tiết kiệm năng lượng chuẩn ở Mỹ, ứng với những cái giải pháp, cái công nghệ đi kèm theo như thế nào. An important concept here is we improve the quality of the windows, of the walls, the roof, the lighting, and we reduce the size of the air conditioning system. Và cũng có một điều quan trọng cần nhắc lại là khi chúng ta thiết kế tốt
tường, hệ thống cửa sổ, tường mái cũng như là chiếu sáng, thì đồng thời chúng ta cũng sẽ dẫn tới là giảm tải cho hệ thống điều hòa không khí, tức là tiết kiệm năng lượng cho hệ thống không khí, hệ thống điều hòa không khí. Okay, that's a quick overview of this process. And we can talk about this later on during a Q&A period. If you have any questions now, I'll be happy to answer. Như vậy thì tôi đã trình bày sơ bộ về cái quy trình để chúng ta sử dụng công cụ mô phỏng để đạt được mục đích như thế nào. Thì bây giờ chúng ta sẽ có cái phần câu hỏi giải đáp khoảng 10 phút. Thì không biết là quý vị có câu hỏi nào không ạ? Okay. Now, we were going to do the general knowledge about HVAC systems. We're moving this until tomorrow afternoon. And we're going now to the presentation 1.2, adjusting open studio models using SketchUp. So this is a hands-on activity, yes? Và cũng xin nhắc lại là như vậy thì chúng tôi có thay đổi cái thứ tự trình bày. Cái phần đầu tiên là 1.1 á, thì chúng tôi sẽ dời, thì quý vị để dời lại là đầu buổi chiều ngày mai. Còn bây giờ tiếp theo là cái trình bày về cái phần 1.2 là kỹ thuật kiến trúc. Cái này chắc sẽ do ông Vũ trình bày. Okay. Sorry. Như vậy thì có một học viên đây có nói là như một số slide đây không có thì có thể cung cấp cho học viên được. There are some missing slides. So they want to get the missing slides on the screen. These slides are not in their presentation. We will get them either tomorrow or Friday. Okay. We just decided to do this afternoon. So. Yeah. Okay. Thì tức là tại vì ông mới quyết định trình bày cái phần này mới đây thì chưa có sẵn trong cái tài liệu của mình. They want to get these slides. The ones I just presented, they're not in the package. We'll check when we can do it. Okay. Okay, now we go to the open studio.